Good morning, everyone. Thank you very much for braving through the snowstorm. It's not really a snowstorm, it's a Minnesota day, right? Regular day. So I'm happy that you're here and you're eating and it smells so good. I'm going to be the moderator for today, and we're going to try to do this as much as we can in Hmong, but we're also doing in English as well, in Hmonglish, because I see some young people here in the audience. But quickly, can I see raise of a hand? How many of you can speak Hmong fluently? Can you raise your hand? Oh, fantastic. So I might need your help, okay? And how many of you can speak English fluently? All hands should go up. Oh, yeah. Raise your hand. Put your hand in the air like we don't care. Okay. So, nu no bio thang zu yi yang jing king hing, me wa bao no bi thang zu lang chi. I know the kids are like, mommy made me wake up and come here, so I don't know what I'm doing here. So, nu no ku zhong sha heng zhuo lu gong hao Hmong American Partnership ha Citizens League do lu host bei lu event da no. Bây giờ cho làm đó là nu nuôi inu cái chuyện kinh trăm plei vì ta xiong nuôi xiong cái bây giờ số trong này số tu nhau hụt bây lúc đấy chơi mấy cái tên là nuôi à, and thầu cái bây giờ ta bây giờ số trong này số tu mà bây giờ thấy ta Census 2020 nó xiong nên gạo à, chỉ ít là bây giờ lu ta Census nó chỉ bây giờ thấy ta bây giờ số bây giờ trong này số tu nhau cho mấy cái tên là nó, and then giờ vì lấy cái bây giờ sáng ta còn nói ít khó chuyện kinh trăm plei à. Bên mỗi bang thời cho nhá sau nó cho cú bố họ lựa cho tờ Census là bố bảo chú khó program cái Census là nó trong hệ cú sáng của mình là còn để bang cú giải bố trong lịch sử tuổi bên bố thì nhận cho bố của bố trong xã bên này ít lại cũng là của bốc ha mấy ta bún bê hui chả ha bố họ lựa lăng chi, ta chỉ có chắc là hạt lô na bên lúc họ pa lúc nó mà sáng khai mấy trong này số tu chu ta lúc Census nó giờ lăng chi là ta giờ hai giờ vì đấy chàng cha lấy chỉnh kinh ô lô lên bên nào giờ ta chỉnh kinh bảo lên nó cho bên lúc đấy chờ hai cho trồng phứ cái yếu ô lô chàng mấy cái chụp bù ta chỉnh kinh cho mấy ha giờ vì chàng mấy sáng lại cộng tiền lúc they put your Census form da no. So thọ của mình sẽ lần chú cú ha cú yo hùa cái những dạng đó cú yo ít tuần xây mông ha cú những hùa Minnesota nó tòn đấy ha ta chỉ có thọ chỉ cho là chỉ cái tin này trang cái sẽ hùa video ha chỉ thằng là hỏi mấy cho những hùa tại hà mông chỉ chỗ kia ha ta chỉ là hà nè ha chỉ thằng là cú mông lên á chỉ cú hà mông lên cái kinh hình á ta chỉ cú hà mông lấy cái kinh nữa okay, so cú chỉ sáng hà mông lấy đó chỉ mấy sẽ sáng rồi mấy chốt cả mấy cho rice nè okay, so hôm nay là nói cái cú yo ha của bố sẽ là introduce một kinh nhở, cái bây giờ chỉ là cái bây giờ là thì chỉ thằng sao nó nè, bây giờ thằng ta cái bây giờ chuẩn bị thằng, cái miền Bắc mấy cái question á, giờ mấy món đón đấy mấy sao mấy cái question chứ không mấy lại tới là có, giờ mấy chỉ muốn là miền Bắc mấy cái question cái mấy nông cái thì thằng mà bớt sai thì cho mấy sao thì bớt sai chỉ cho mấy sao cái mấy chủ nông gì nè, okay, and then this is a safe space giờ ít cái chơi cái bây giờ nông tu ha nông lần đầu dạng giờ chỉ sáng chạy đó, bây giờ mất cơ đó thì mấy nông thì dạng cái mấy xí sáng của bây cơ là bây giờ mới edit out. Okay, so nu hay nu save nu chỉnh kinh hay nu save day cho bé cho tôi thẳng zu the Census, and we should ask lots of deep questions and questions that you're afraid to ask outside of this room. Okay, so I want to ask each of the panelists, please introduce yourself briefly and your role in the Census. So let's just start from my left here. Cú sáng của cho nhớ sao nó cho biết cho cô nào nó luôn khá biết là bố nó bị huli chăng bố họ lùi lăng chi ha giờ vì đi chăng bố ha tôi nó sáng lại chăng to Census, okay? Nhớ sao cú lúc bị hoa Halili ổn định là cú sao và cho Citizens League and theo hạp tí gì và cho cú tôi cú chỉ cú họ lựa cho lu Minnesota Department of Human Services rồi ya lu công họ đã state và cả cho program xử lý Medicaid lo rồi ya cho SNAP lo tới ya program và mua bao nhiêu cho bé sinh và ni ba mua yo rau má lo SNAP rồi ya MFIP tên đó na bây giờ cho cú mai cú chỉ họ lựa cho Census chỉ mua họ là direct connection to Census thì chỉ cú tua hai mấy cho
bác hệ cho tê government entities rồi ya tê công hội xử lý bê lưu nói xí cho number và lời xuân hình là xí trong lý trả na hai cho học chính chính và lý trả con xuân hình nói rồi ý là chính chính rồi bây giờ mà đó họ chỉ là tôi là xuân sư thì xí mua nên mua trong một xí một có tao mình chỉ hai tia cho bây sinh ni cái ba trong lý trả na thế ni cho nhiều trong lý trả làm được政府federal law ba bây giờ ni trong lý trả so cú trong xe tên ni sẽ là giải quyết tốt hơn nào OK nhớ trong sự đã cũng bây giờ chú mua cú tua họ lên từ census law nè cái luôn từ do họ lên cho số số linh nhau thông tây nó cái họ lên nó chỉ nhớ từ sinh đó chỉ nhớ từ thông tây cái là hu federal cái cú họ lên luôn bây hu partnership specialist này luôn mong chỉ muốn做的是别真的是给要得有把那么被成的共好了共对我个么样十八是车里驾到这的个古要多呢都知了有个把按的这 Thank you. Good morning. My name is Andrew Verdon. I work for the state of Minnesota. My position, I'm the Director of Census Operations and Engagement, and my job is as a liaison between the federal government and all the organizations here in Minnesota who are concerned about making sure that everyone is counted. I'll leave it at that. So I wanted to go ahead and go into our discussion today. And my first question is, what is the census and why is the census important? And I would like to direct this question to you, Chu. Cú lulu tất thằng nói là lu khó census rồi lắm chỉ là ta giờ ai vì đấy cho nên chính chính ôn lo giờ ai cú sáng nó một chú cho khó chú giờ từ cái cho thằng cho bé nhau hồ mấy cái tê cái hai con này chính thế sẽ chỉ ở chỗ số năng số chỉ ở đó họ lúc hai cái số làm mấy basic na làm mấy basic luôn mong cái hai cái everybody not just citizens na đó là số lượng cái bên một cái number nó mua chỉ cái number nó hai cái công hậu là政府bỏ cái bây giờ mong tôi cho chúng mình nói cái giá trị mua cho nên công hậu là chỉ mua cho nên là ba bây giờ hai năng nó chưa bây hai năng số đó là giờ từ lúc bỏ cái mua bây giờ cái chúng mình nói cái là từ bây giờ khó cái trong cái cho nên bây giờ tôi cái mua là thế đấy chắc còn tới cái giờ tôi bây giờ nó chịu thế tôi bây giờ nó chịu cái lấy政府咪干咯，你係哋要成來要 population 冇種差嘅要 more blue power นะ，來到你種差到使比較嘅看到一個呢正經差，一看子睇嘅只要 basic 的是就呢 number 喏นะ就呢là hu data na là xin cho政府實施的是là lúc政府là công họ là sĩ cái là cái cho nên nó tới rồi ni bây giờ bảo tao trả cho bây giờ cái là sai cho ít sai sinh phò nó này là bảo cái bây giờ bảo sẽ cho nên đủ họ chống một lý trang chống một cái bây giờ bảo sĩ phải bây giờ nhẹ là bây giờ sĩ phải bây giờ chủ yếu là bây giờ là sĩ công ty lý trang tao thế cái政府là công họ là mấy biết sự tí sĩ tao cho nó với nó thế thông can tu tế nó nè around the whole world nè một con hồng cho chống sĩ cho number census nó là or khi là tế họ lự cái chính kinh thế giờ tế yu sa coi bé hải nên mong mua luôn bé thế giờ khai lót tế để bé sĩ công tế tàu cái yu nhiều cho bỏ yu census đó số lên cầu là bao thế If I may add just one thing, the information is also used by is not only used by the government and used by nonprofits, and it certainly is, but is also used by businesses, and that information is used to determine where do we put a grocery store, or where do we put a pharmacy, and that's important because it means that there's jobs in our own neighborhood, and it also means that there's services in our own neighborhood. It means you don't have to have a car in order to get a prescription, or you don't have to take a bus in order to get a good paying job. So I say in opportunities like this, I actually believe that the census is even more important than voting, because the census is literally for everyone. To be a voter, you have to be 18, you have to be a citizen, you have to
You have to choose to be a voter, and you can't be restricted from voting for some reason. But the census is literally for every person in this country, and regardless of citizenship status, regardless of age. Yes, it affects voting, but it affects everything else we do. For how long you have to wait for the bus, what's the quality of the school that we go to, how far do you have to go to get a good job, are there groceries or fresh food in your own neighborhood? Everything is affected by the census. I'm going to summarize it, and then I'm going to have Lee respond as well too. But so good say Andrew cho luôn gì cho con đi luôn cái cụ bảo tại mi bảo ta chỉ có vì ta biết video tape cụ sản sai mình gì. Hay ta census mình bán cho lên cho tụi bé sinh nhau hú dễ cho ya bên á. Chỉ là cho ya tôi này cái mong bỏ sai nọ chữ xin là bên á vì hay ta ya ý là bé là nhớ sang ý sai ya. Còn你去下来个more example 做咩？北蒙就种，但是个有他没去对，但是现实嘅不去包的北蒙就种入边啦，嘅不有去么但是不去么叫让落个么错 pharmacy 的好，了也不去包的都你样就种山路，嘅不叫不理晒个都我好虑了，也 industry 个有么好虑做北蒙我了做叫北城个样做上以西的那入边啦，and 其他咧好还做transportation 呀但俾要拿住包的莫俾成日將一個channel做一個channel也不實咧包我幾種咧莫 bus 咧莫 train 的嚇多就俾成實咧莫幾忙碌那邊啦也但俾自己嘅sense 咧嘅俾了住 benefit 喺邊啊呀只係嘅個意向就收咧嘅拿住是俾成日做 benefit from 咗data 佢不 collect 嗱嚇嘅為咧可以可能有一個叫正經的嚇 OK so 故事侬個理解個冇莫攞住字呀กูสัตว์จีเดียตัวเตลูกของเขาจงลีไปลูว่ายาลู state and อีลูกของเขาอันตร state ว่าการจะ programs ว่าละป้าจะไปสิ่งว่าที่นี่ยาลูสิง Minnesota นะyou know สื่อลีแต่อยากว่า Medicaid ละ medical assistance แต่เนี่ยว่าป้าที่จะ program ตรงนี้เดี๋ยวเราเลยMFIP เราจะเนี่ยจัวลอนแต่state เรานะเราจะเนี่ยว่าป้าอยู่เจ้าหมอwho SNAP supplemental nutrition assistance program ลอนแต่ state เราเลยแต่อยาก child care grants เราแต่อยากเนี่ยว่าลอนแต่ state เราป้าไปจะนึ่งเขาไปจะ communities นะแต่อยากเนี่ยเดี๋ยวฝั่งตอนนี้ยังลอนfederal 啦政府 law 啦 federal law 不要，因为政府 law 的了西就我那么我了说那那了把法的年的都就 states 那不要，就要的被说去找呢，被说去说了都看见了，就说找。ที่หนึ่งนะแต่จะจะเนี่ยเราชิดจะหนึ่งวันนี้เนี่ยเขาไปรู้สึกท่านไปหาจะวิลินเดอร์แต่อย่าconsensus นะจะยังจริงๆเราไปวิลินเดอร์แต่ไปสาแต่ก็ไปลูกของเขาป้าแต่ไปจะไปเสียงก็ไปมั่วเจ้าป้าไปจะไปเสียงก็จะหนึ่งวันนี้จะเนี่ยเราป้าเลยจะหนึ่งทะเลจริงๆเราไปแต่จิตาลินเดอร์จีฮะตัวไปจะcho nên ở họ lựa chọn phứ sĩ sư bây giờ sau cú hay tiệt những chính chính đồ bây giờ bây giờ community members thế rồi sĩ cho năm bữa nào mà đó họ thở bây sai mà bây mua sĩ là sai cho năm bữa nào hay tiệt cho năm bữa nào hay lý trả cho bây lu community bây giờ nên bây giờ họ lu lạ na chỉ hay tiệt bây cho nênว่าmore like cho năm bữa nào tôi mua pull the data I don't know là sai sự hiện nay sợ đời mùi sai họ mùi saiแต่เป็นห้องน่ะจะนั่นเบอร์ไฮลิจ่าจะเป็นห้องน่ะย่อเขาท้องเตะเชมิกันนะย่อเขามินนิโซตาย่อเขาอีสไซด์เซนพอตรงนี้จะยิ่งเsợ đờiยิ่งมัวเตานะ也只有一样我主要都拿住了实施要都被sợ đời實有摸給正經的sợ đờiที่是Baby, she looked at number. We are talking about number. The data, like the population. Okay, so ý mà bé bao lùm mong chỉ mình đó là mà bé chỉ chúng ý cho lùm mong hai bên này cái chỉ bao đó là bé chỉ bao lại lùm mong chỉ bao nào cái bé sáng tới đây vì chỉ bao lùm mong chỉ mua
So I want to clarify that, and then I want to say that kusan zime ji heta ya vide kya e po sale mo sha le zu mo e po sa to I kho gong qing na no zhen min na ya pe na cai dao hata da shi no nya the state of Minnesota pe kha population officially me ya le kya 78,000, right? What is the Hmong population in the state of Minnesota? I can't remember the exact number. 78,000, but we know that kha ji ya kha population ke ta na be ya vide kya so there's got to be more than us, more Hmong than us. All my EJ family do more got the link don't right? So being about that be Hmong le my more equal under count not just the state of Minnesota and maybe nationally under count gets high out that be short chi na ya short chi tang chuling so tu kanu ma mo ape yang na all yang ma de cha be Hmong chi bao zu get like form ke to zu da me je na ye me ji ba da yang je me mo ba je le gu ya gu le gu ba je oh commercial ha advertisement gu ba je right so I ma ye no ma be share le form je oh ya halo me ka se nyo ya gu ji ba o ye ba je ya right ma de gu da oh lu je no bu gu o le nyo da shi be chi le nyo ji gu nen chai wen je gu tu lan lo bao ya je gu ja chi feel good like form na right like maybe another reason is okay? There are many barriers and obstacles when it's highly happy under count. But here na under count na. Our goal is to get 100% at least, right? I don't know, is that what we're trying to get at? 100% participation. Okay? So vì đây nó biết sẽ mò sát tụi mình okay sẽ là snow lu mò lấy cái là sẽ cho mấy tụi chỉ thằng tụi nó vì ta bé sao có mấy happy share the same goal 1% participation count us count me count all of us bên này số cú số bé cho nên số tụ so giờ vì nó thằng tụi bé ta number nó bé có population size nè okay giờ mấy chỉ tế cho form cái bé chỉ bảo ta có population true population cái cho Hmong ha cho blo ha nhớ rằng ha lời từ là cả lạ bên à even mấy cái lời ha bên à bố chỉ feel call for me, bố chỉ bảo that bố chống mà lấy chẳng nhá cho lu state of Minnesota. And it affect everything na affect nhát sa lu sau federal government lu su. Ni affect hata bố mua bố cho tu yung mo sợi kế cho who Congress cho bố cho nên sao tu ya, okay? Cô hai nó mới tao vào bên này ya. So khi nó ý khó chỉ chính kinh ha, ý president phong hết tu cũng mà nông người ta you affect bố cho boundaries lấy chẳng ya. You more bé cho boundary nó phải để cho cái thay lại ta lên từ ở nó chỉ cho boundary không tới bên nào. So khi nó cũng sẽ clarify mình chỉ là bé chỉ chỉ tu number, but when we say number we mean the data and the population, okay? So my other question is, I mean you all of you have kind of responded to this, but why does it matter that we are counted or not? Right. So I want to get to the heart of that because we talked about what the census is and why it's important, but what if we're not counted? What are the consequences, right? And why does it matter so much? I want to re-emphasize that, right? Because this is an opportunity to partner together and to collaborate together. So kululu no ti art chai tao ta ya vi le cha ni cheng cheng ulo le ya e ya ta pe chi te lai form la no ne. What are the consequences, okay? So this time I'm going to start with Andrew, because you're with the state of Minnesota, and so how does that impact us? Thank you for the question. It's very important to make sure that we all get counted, because if we don't get counted, we don't count. And that sounds harsh, but it's true, unfortunately. If we don't know how many Hmong Americans there are in Minnesota, then it's hard to determine if there are enough resources for Hmong in Minnesota or for any immigrant group. I'll give you an example of the Somalis. According to the Census Bureau, there's 48,000 or so Somalis in the state of Minnesota. My Somali friends tell me they think that number is probably half of the reality. Well, what's the consequence? Well, that means that maybe there's not enough ELL training. Maybe there's not enough GED classes. Maybe it means there's not enough translators if you go to seek health, if you go to the hospital. Many immigrants will tell me they have to wait as long for a translator as they do to see a doctor. Or when the parents are going to a parent-teacher conference, if there's not enough resources in the school in order to help.
So this is why it's so important that we get the count. We get the count right. And certain people are less likely to be counted, and they tend to be communities of color, immigrant communities, non-native English speakers. These are some of the categories of people who are less likely to be counted, and frankly, who could use the resources. We're here. We live here. We're contributing members to society. We're paying taxes, and we deserve the services that come as a result. Okay, good time. Mình chỉ về bên mà在center phòng hơn nữa tôi chú lại. Andrew hata pitchy fill out how form nói à cái we don't get counted and we don't count. 才到hata mấy chỉ tế lại form nói chỉ mua mấy cái bố chỉ bảo để chỉ mua mấy cái bố有chỉ下個面去講波那邊係right啦，只當啦好哈，有你mua nhà trả lại cái là你轉路咗咩只咩都傾曬，但是咩路這咗邊啦，哈只當啦好有邊蒙啦嘛，哈什麼理你還有邊啦邊只 need EL services 邊啦，一家面有只 need EL services，可能買 English language learners 呀，有但邊只包住但不只令然後邊路邊成那個。啲日就啦啲 program 係你要轉路做俾邊啦，嗱睇到但比較lâu又但只保但冇有lâu將嗰嘅不過只冇嘅 translation services 佢睇路做俾蒙啦，厲害到你佢都當緊啲 services 嚇，可能一開始正經係呀，亦估開咩嘅比賽呀，又但錯邊一項我那邊啦，誒邊但咩事啦 fill out 個 form。叫到侬 fill out，即叫到侬只 fill out 那邊啦，嘅邊只拿波那邊啦，係咯冇唔一樣啦，邊只拿波啦，邊龍就咩彈，所以為咗邊補波 invisible 邊啦，right？就好像嗱，至少我不只一行行侬就邊那邊啦，嘅波補咩嘅 data 先，不只補咗侬那邊啦，嘅波到哦一大盒咧冇能夠拎，先只有冇只夠拎邊啦，嘅邊班嘅能夠拎，不只在嘅邊班就在邊啦呀，嘅波只將而邊班等到。Okay, so 可能佢係咪咩做咩？但係猜到咧喏。Okay，佢冇亂子，你咧都試過，佢要 to moderate 結果啦到。Okay， so Rosha, good morning, Senator Phong He. I'm so happy that you're here. I hope you made it through the snow just fine. I know you probably walked here. I'm joking. Can you just introduce yourself quickly? We all went and introduced ourselves quickly and also said a little bit about why the census is very important, and maybe you can say that from our perspective as an elected official and a leader of our community. And unfortunately, we only have one mic, so I'll pass it down to you. Senator Phong He 都做嚟，佢下真係嗰啲下面就做你都傾咗咩咩包你冇什麼被行，但是個你弄你都談做面就大約為你講 census 正經行呀 ，OK？ hello mong nhớ trong suốt là mấy chị chơi của tôi hát của một chị chơi cam chị nó chỉ là tại chút kế chỉ trong sơ chỉ suốt là cái mong cái đầu dạng ha, đó là trong sao biết tao họ chỉ kiến để biết số chữ họ nó để tôi giờ ít họ trong cần cao là cho chỉ bảo để của sở chế cho chính trạng nó của tôi sở chế tao lại sang lúc xong là ôm tôi state senator thì họ nói vậy họ cứ biết thằng thì state capital ha, chỉ thằng này vậy họ federal action ha, giờ lúc tới lúc chờ nó sáng tàu cho number nó cho lúc sai tại một picture million tụi biết sinh nhá rồi mình sẽ mua picture họ tôi này nhá rồi hú nữa nè, chỉ tới là mấy tụi thằng thâu là thằng thâu mình chỉ làอย่างnày tại cái lệ lúc bao tiền tụi nó giống như đong đại tôi sự tao mấy chế nữa nè, chế cú là cú yên sử dụng sai khoản nó thầu cú mong hà lục họ từ là cú yên thọ chạy nợ cho cái tổ lũ công trình đó tại thọ mua lại in là thì nợ cú họ cái lũ nó hàn cho số lần nữa nè, họ nói họ cứ cũng cố không ha sáng khai rồi cho cái tàu hà lục đó tê ha nè, thọ tụi lột chơi mấy mà hà lục đấy mấy tại thọ xin đâu cú sáng mua họ trang tờ sự sinh mình gì họ trang tờ để cú sáng cố hú của số lần dùng trong cho nó cam hồ sổ luôn bị thầu bộ sang đào lãnh đạo cái chính bị sinh to thầu lúc April nữa nè, cái cam gì gì hả ta đào lãnh đạo mà chỉ mong luôn bị nhau rồi hú đó xí mà đào lãnh đạo giống như ilu box họ cho cái sổ từ cái đó mấy giờ hai nên đào lăng để tôi xin đào hai nên đào lăng để mấy đào sau mấy luôn mấy khá ta mấy giờ mong HMONG nữa nè, tôi chỉ hành nhau rồi hú mấy star nó sư giờ cũng muốn từ Michigan, trong nó muốn chơi cũng muốn chấp với cháu hắn thì cũng muốn từ Michigan, muốn từ Georgia, muốn từ California là cũng yên chăn tại họ nó, cho lấy cũng cho lấy tàu ít bao nhiêu là họ nó là ha nó,แต่cũng tại nó cũng gì này cũng tại cũng chỉ tàu bao nhiêu đó chỉ
cú giờ sáng khai của số là sang hàng kế bản mình lúc cho bé giờ là bé chỉ khai là bé từ khen giờ là chàng giờ lên từ hai giờ là chàng là giờ bé chỉ khai là bé giờ mong là để kế bản mình mong cho giờ tật lang rồi bây giờ tật lang đó chỉ mà tật lang là lang trong hơn lại giờ bé chỉ khai bé giờ mong để kế bản mình mong cho giờ lọt trổ lại để bé giờ lọt trổ hết chỉ bé chỉ giờ bé cho các linh kế chạy chỉ giờ lấy lọt trổ hết bé kế chọn nhỉ cũng chỉ giờ lấy họ hết chỉ thằng là để chỉ mong cho như là chỉ giờ tại bé giờ phải cũng mong cho giờ lọt trổ là cũng mong hai cho giờ lo là cũng như hàng tạmก็ไม่เราโฉไม่ขอแต่รอให้แล้วนะเราสักคนเกี่ยวกับไม่จะรูป broken part ละมันจะอีได้นะแต่ถ้าเราชี้หาเป็นสาวเกี่ยวกับไม่เราจะใช้อีสายเนี่ยเป็นตรงกูหูก็สุดเลยโฉแต่มงเนี่ยจะหานะแต่กูจอจีจะคือต่อหันรู้แต่ไม่ถอดรู้เชื่อว่าปอเต้าเนาะหาเลยคืออีนาทีแต่เราอีกสิ่งกูมาหารู้จริงๆเนาะกูจริงหาตัวอย่างเลยเนาะฮะขอเซ็นเซอร์แต่อย่าแต่ถอดพวกโฉไปเสียงนะแต่เนี่ยจูเมสตาร์แต่เป็นโมเลยยีรู congressional district ไปฮะอย่าแต่ตอนเดินอย่าแต่พวกโฉเลยไปจะไปเสียงเจ้าเลยนะแต่ไปจึงป้องอีกข้อ congressional district ฮะแต่ขออย่าอีกข้อคือโยฮะแต่คนเราอย่าจีฮะแต่คือไปเจอสิแต่จะจีขี้นะแต่จีโฉเขาหานะจะอย่าไปจีโฉเขาแล้วจะไปจะ number อยู่เจอซื้อไปฮะแต่ไปต้องโกหกเขาไปcho nên bên đầu ha, rồi bây giờ nên bên đầu để bây giờ kế bản mình yêu lưu suy nó là cái những bên nhà chính tôi tỷ capital là bên lưu xong nó bây giờ thằng sự disaggregate data của bang nhà trả rồi cho tôi này chọn nhẹ cho mình nhiều nè, chỉ mua bây giờ tất làm rồi xí tranh, hậu lửa mình gì nè, để giờ cứ ta bây chỉ khá ta bên mong nhau nó ta nó nè, để chính để họ để làm để disaggregate nó để có blue mong là ha nó để dạng cứ chỉnh chỉnh cho bên mong cứ cái làng cái lỗ disaggregate cái làng cái lỗ để nó một chỗ cho cộng hưởng lên nó được không? Một sai nữa bên mông nó để bên vàng lúc đầu tuần hành lúc bên sinh nữa non-profit nó là tao nhà trả lời để county vì một bên sinh cho charter school là vì một mình nhiều giàu một bên sinh cho chế lao là vì một bên sinh nữa thì giờ bên cho bên sinh nó chỉ lưu lên nó để cứ bên tại bên tuần cho cứ cái ban chỗ rồi choแต่เป็นฮะแต่ส่วนที่ตัวmore responsibility ส่วนที่ตัว more เด็ดๆหนูโอ้คือจีหาเจล่าจีหาเจกันดาวจีหากงหูแต่ไม่ more ใจแต่เป็นกับจีคือก่อนจ้าใช่ไหมอย่างมันอย่างนั้นจีหาแต่คิดโฉดเป็นเสียสิจุดนู้นหากันนั่นแหละไม่ตอนนู้นไม่ตัว neighbor คืออย่างมองแต่ไม่ว่าตัวโฉดขนาดนะแต่กูหาอะไรน้องเสียใช่ไหมว่า more ลุ้นนู้นนั่นจริงสิฮะกูจะเป้านั่นแต่ยิ่งmore เป็นตัวอย่างน้องกูจะอย่างอีตัวอย่างละอินทีหาหนูสังขังเสียเอาจัง到 Alright, so 我做有生出房客，嗰下到人客，嗰下到咗個 enlighten 俾咗依種 information to our congressional district. So thank you very much for doing that. 就下後嚟咩波上啲顧客 second question 呢？但 why does it matter if we are counted or not? And Andrew 都係得到，但係咩啦？下面只 specifically to 咩嘅考慮啊？ And then we'll go to the third question. So 就咁啊，到lu共和到那時呢嘛，有啲被說起次呢，嘅被知道就呢land的 federal law 把就 program 啊，俾你to 把到就俾成日俾啊。For example，個誰後面咪 like medical assistance 和 Medicaid，就呢land 的政府 federal law 到lu làm ở lu省 Minnesota 那呀，到差6 billion，right 到billion $，俾啊，到俾lu 成啦把ตัวจอนึงว่าชี Medicaid medical assistance พี่ฮะเราโดน the SNAP มาชาลีนตัวปัวmillion พี่ฮะแต่อย่าง resources จะเนี่ยนะจีไม่เท่าแต่อยากว่าจึงเก่งแห่งตัวไปจะไปสิ่งย่อหัวลูสิ่ง Minnesota นะจะวิลินตัวที่อยากว่าจึงเก่งแห่งตัวไปเสด็จว่าก็ไปชัวร์ที่ไปจะนึงหัวลูสิ่งนะcái cụ bé đó cụ nè thế cái cụ bé đó này trong này cụ bé đó cụ nè na thầu lô tên nó mỏ yêu chỉ chụp lao yêu khiến đấy lô tên một chỉ to yêu theo nên nó nè yêu chỉ bỏ yêu Census lo yêu Census nó yêu chỉ fill out tan thọ na cái yêu chỉ chụp lao yêu ô tô yêu tu khen nè bây giờ cho nó cái bây giờ đi như hay cho data rồi number giờ như nói như khổng đồ bây xin chùa bây giờ mua bây giờ này họ được bỏ cả từ bây giờ mà giờ để bây xin chùa này là bây xin chùa bây tụ khen cái bây giờ nó mà chỉ tao hay mấy mình là thế mà vậy
So, but that had made a good search for each data. Ni hata nya from 2010 census thầu cái bộ số pe thầu xiong ở phang cầu bên này bộ số pe bên này cầu census là mà cầu xiong số ít ra bên này số pe sinh nè. So in the 2010 census, bộ hata nya cho mấy cái tên mà mỗi ít bộ chỉ cho phang tu mong sư ya. Gu ha sư because gu bao da pe mong chong chong cho ha. I guess maybe because I'm surrounded by Hmong people all the time. I don't know. But nya cho California mỗi cho y phang tu mong ya. Nhớ cho the state of Minnesota, but the Zhao Pang to Mong and we already said that we think it's 78,000 or 80,000, right? You know, and so we're the second largest, and then Wisconsin is the third largest with a population of 49,000. Wisconsin So you pay bao the based on we all have to complete that form because we know that pay mong chong here. Pay mong chong might be that pay all those zai you pay ship we hang California cầu tế khăn tế bên này maybe they're a little bit spread out but chỉ thằng happy bao ta bên mong là mà chống hiện bên này but because bên chỉ complete khó form hay cái or like bố chỉ bù bé we are invisible but ta có hà chỉ thằng họ nhát sa ni chín lù cho bé bé sẽ cho nó chỉ cái senator phone bố chỉ bao ta bé cho challenges you launch the tire you bố chỉ bao create policy have programs cái you bang bé na okay so I wanted to talk a little about the details of the census. When is the census? When is it coming down the pipeline, and what we should be doing in preparation for that? So, gusan hong lulu ta, cost census no be tham tham lu ya, xiong tham lu be tham hong, ti ja cầu xiong lu be tham hong ta, oh cheng cheng hin na to na, ta shi ya vi, kan nu be ha tham nu ya man ti, cầu yi be na, January lu I lin du wan ti cầu yi na be na. Why are we talking about it now? And when is the census coming? Who would like? Ju, can you start? Sure. Cái bây giờ có lỗi nữa cái bé thà thà sao ta xin nó nè, tôi có thì sai ju á, chỉ ở lời xong á, giờ xong nó nè, ở bên lì nó xưa này, tại bé bé thà sao ta xin nó có số lượng bao giờ, thổ pi nè, thổ bị chữ này xem này mailbox nè. Nên bạn xa chỉ tua này cái rồi lúc bé liền đu bị tua rồi lúc bé liền đu này nên bỏ này khai hay US Census này cái này bảo政府sa tua cái này tên rõ cái单rõ theo但是一啲你知道多路你冇保持啲路嘅俾攤呢只一啲俾係一個你食嘅單度俾我哋明咗theo俾sa nóng等子bên hun này bên mua lô tê khó có trong kia còn nét tây kia sao trong phía chính nhân đâu một lần nó tôi sa số lần tôi khó này khó trong đó khó cái number nó như chỉnh chỉnh nào cái lúc này bên hiện tu một giờ cái lúc này bao lì tờ là chỉ lì tờ cái nhau lúc chạy tôi giờอยู่chơi thếอยู่ô tô cái mà tâyอยู่tụ khen á đó chỉ chắc còn này bị sự kiện này chỉ tây là chỉ quấn chơi lâu tây là tây giống như ba cái bên sa cho nên tu chỉ tờ sai chỉ là tôi khó này khó trong là ba này ô họ thổ cho hai từ tây lý cả xong nó tới cha lời xong thổ lộ quá xong nó kêu là you see tao internet là lúc là mong hu và internet là you see tao internet là tây tao thế họ you see tao tới giống như you còn tới tây you đã cam mèo cho lời tao thế là you chỉ chơi you sao thả sao tông kiểu những ô tô sao tông thếแต่是xong nó cú sa tê đó họ cú tụi nó tú ba con hổ xích cùng tê nó cú sa cái bé chỉ con hổ lên nó sợ đời nhưng ba chơi cho tên này chỉ bảo ủa thế thế bên khi trả lên nó cho gọi cho tên này muốn chắc kiện trai ở cho phiêu lời chân tới thế giờ tê bé chỉ cho tên này chỉ to là cho tên này chỉ bỏ nó na trong bị chỉ bé cho lâu là bé chỉ bên nhỏ là bé cho nên muốn lâu là đó chỉ tên nó bé ba chơi lời thế bé ba hú lời bé ba khai lời thế mà hai đôi lời cái lời tao thế. So it is important to know if someone has a hesitation about someone coming to your door and asking questions, you have from about the first week in March, so March 12th or March 13th, until April 27th to answer the questions on your own. After that point, then the Census Bureau will begin to send people to the door to help people out. So, one of the things I think that everyone in this room and everyone watching this video can do to help make sure that all the people in Minnesota are counted is that consider working for the Bureau itself. I think we would all agree that we are more likely to answer the door if the person knocking on their door looks like us, speaks our language, is from our neighborhood.
And these are very good paying jobs. In Ramsey County, it's $22 an hour. And it's even more in Hennepin County and even all parts of Minnesota, the minimum is $16 an hour. This is a side job. This is not the type of job that you tell your boss I quit. This is a short-term position. It does not offer benefits, but it doesn't offer benefits. It's health benefits, but it offers tremendous benefits for your neighborhood. And the only requirements are you have to be 18. You have to be proficient in English. You need to be able to pass a background check, and you need to be able to commit to a minimum of 5 hours per week. So these are great jobs if you're a high school student or a college student or a stay-at-home parent or a retired person or semi-retired. It's a great position if you are an activist in your community. Every neighborhood has that. Every faith community has that. Every group has people who know us, everyone. And these are exactly the type of people that should be working for the Census Bureau in order to make sure that we all account. Thank you, Andrew. Andrew, they chú chú ya da lu bé lý cái vấn đề nên có nè chú cho lu bao lý cái vấn đề nên có sao bây giờ sang cho form tôi cho mấy cái gì tôi hiện tại mấy chị tế cho form hả mấy chị sang cho form cho cái bây giờ sang tôi thì tôi có mấy cái trong hai tôi chuẩn bị thẳng rồi nè nó chỉ mấy sáng chay à如果mấy sáng chay cái Andrew chay hà ta ya mấy cho cái một sĩ hậu này ya mấy một part time họ lừa cho lúc census bên này医生我不停个 order 啦但是ya mấy sáng tao cho họ lừa那mấy chủ một个医生找烧呀mấy主在他们家还有会一个 background check 就是mấy bộ một tên mình ăn chỉ ya其他的哈mấy chủ commit 到基什么都一问题还古上子一路路的还没在里样路嘛还也种很米在还没我看好种这也不老了就带的这不是包路面干的还也种这没啊也没我上派的没还就过来个人在古镇到养路那也不还没可能不能还古镇but I think that's an extra benefit and this is why it's so specific to our community okay so I know there's a couple you guys can add some more but I wanted to go to the required questions because we only have a few 15 more minutes left but on the table, this is a sample form. We're going to talk a little bit about this, but questions about what is on the census form, right? And the first question is, sample, okay? Put your sample to me, go online, the first question is, what is on the census form? And first is it required that I complete my form? If so, is there a penalty? Sampa da poyo no tachi da taya. Ya da kuchi ya kayeng ya po sa like ku ya kayeng. Kuchi mo like form no complete na chi fill out na pina poyo mo timing achi ya. So I would like Andrew to answer this question if possible. Another very good question. So it is required that you answer the form, and technically there is a penalty for non-compliance. However, the Census Bureau is not a law enforcement agency, and so you will not be prosecuted if you don't fill out the form. So it's that said, it is very important for all the reasons that we've talked about before, of all of the benefits, all the good reasons why we should fill out the form. But you should not worry about consequences of if you do not fill out the form. The consequences of not filling out the form is that the Hmong community is undercounted. The consequences of not filling out the form is that the Hmong community does not have the political power in Washington, D.C., or here in Minnesota, or in St. Paul, or in Ramsey County that it deserves. The consequences is that the investments are not made by the government in this community. The consequences are that the nonprofits don't have the resources they need to serve. And the consequences are that the businesses don't know we exist. If the government doesn't know we exist, then they won't. If the businesses don't know we exist, then they won't have the services that we need as well. Andrew, they had
cho đó tới tôi chuẩn bị cái mấy cái chi phí hoặc者đó tới đâu呀？ya mấy chi phí mà一莫对面面之下，但是个米的路 census 只有一路 agency 个下 plan 度呀，也不有就 plan 度准备啊，一下没面那个呀，但是个三个面 phí 好 form 了喏。一就我 plan 度准备，但是个也没chi phí可能有了不当别下呀。Thế nhà ra thế program trên lưu cho mẹ cái nào mà chỉ mẹ tụi kia sẽ sẽ bị lưu dễ cho người ta thế là cho tôi này ôn hàng lộ chỉ bảo tại mẹ nhớ chống cho ý họ district nó là ý lưu neighborhood ở nội bên đó là thế program này của ta thì hay à rồi chỉ lưu cho mẹ vì đó chỉ bảo tại mẹ nhớ hỏi mẹ chỉ có cái gì bằng lịch trình cho lịch trình so nếu chỉ rồi thế rồi chỉ cho mẹ một tại sao một đó tụi nó chỉ đó chỉ có nhà mẹ chỉ có form cái mẹ chỉ cái mà cái này thì mà nó ít có cái mẹ đó sáu rong two and then chú có một sản nó chỉ nó hả and asset they asset you guys use that Okay. Ý chỉ một lần đủ chỉ ý chỉ một để chỉ yêu chỉ tế cái trong cuộc hay là những khó yêu khó trong đầu là những sản tới tôn đầu rồi cho nó mới nói những chuyện chính giờ này sẽ tôn gió cái giờ này sẽ tạo tan gió cái tạo ôn gióแต่สิยาแต่นี่ชีนี่ให้แต่ละจอโลละต่อเลยมันดักเข้าไปตรงโลละต่อเลยสั่นเลยตัวเราไม่อยู่โอชินะกูนั่นเดินเนาะไอ้เป็นเนี่ยกูจิซาชิโลแกยิ่งได้เท่าแกยาแต่นี่สักก็ชอบมาเราเตะท่าแกในเต้นจอสิมา 我啥哈 clarify 面就你别在考好中汤面了呀，你还是说了，我啥都考好中啥帮面了 ，OK？ ยังมีจีสานก็ต้องเป็นนั่นข้อขอโจทย์แต่เป็นสามป้าไม่ได้เจไม่โอเมียต้องเดินสิอันนี้แต่ทั้งเมนมาใช้แต่ทั้งเมนค่าเมียแต่เขาดูจริงจริงเห็นว่าเจแต่ทั้งเป็นเพลนะเจเป็นงงเลยแต่ก็ชิดทั้งมันทั้งชิดต่อมันอะไร so I want to clarify that เมนจีแต่ไม่จะพูดเราแต่อย่างจีแต่จิมสันเช้าก็เจตัวทั้งเมนแต่จะเป็นตัวข้อขอโจทย์แต่นู่นว่าไม่ต้องใจก็แต่ก็ภาษาของเป็นปั้นก็อย่าthì nó cũng to thì giờ bị kia hay to nữa thì con này thì chủ yếu tôi thì đây là mẹ control phổ biến là bên thì hạt cho mẹ bao tại thọ của mẹ ôm mẹ lại đó tại mẹ lại form này mẹ chỉ ôm là gì bây giờ sang chả rồi là chả là biết tôi không mẹ có cho tại ô nó biết sao tôi bán mẹ thì mẹ lên phổ biến là cái sao hạt này nó cho mẹ hayกูชวนจีไม่หายแต่ไปเสด็จไปเนี่ยไปจีแต่จงเลยจีป้อนไปหาไปเสด็จตัวนู่นน่ะจะไปหนอจะไปป้อนแต่ขณะจริงๆบอกเลยจะเล่นตัวอยู่ตัวข้อไปขจงเราเล่นตัวอยู่หูตัวเราไปเราเต้นตัวนะดิฉันไปเสด็จมั่ว family สุดพี่ฮอนไปจาก cousins เราไปจากนี่ว่าไปย้อนหัวไป family ว่าไปจากพ่ออยู่เต้นตัวว่าจีตัวนู่นน่ะพี่ฮอนจะแต่จงเลยจีป้อนนะจะตัวกูมาอยู่ไอ้ตัวนี้มึงน่ะมาอยู่ยิ่งป้อนแต่จงกูหายอาชีพเรากูเนี่ยเราแต่อยู่จริงๆกูเลยนะพี่ฮอนดิฉันมึงน่ะต่อเต้มาเนื้อจริงเลยนะ so อีกอย่างจริงๆมายิ่งให้แต่ก็ไปเสด็จว่าอีหลีสนับสนุนของเขาให้ไปเสด็จปีถาจลีไปต่ออีปอเนี่ยเท่าจะอย่างนี้เนาะจะขอ census เนาะก็เสด็จเป้าให้แต่คนจริงๆบอกเลยจ้าเลยจริงเนาะเลยจริงหนึ่งหรอกแค่ละแต่จะเลยเนาะเลยจริงๆดิฉันเลยมุ่งเนาะต่อเตะก็เลยเนาะก็ให้ต่อเตะนะจะแต่จะเลยครับจริงแท้ยังฟิงจ้องหนึ่งละชิถาจะขอ census เนาะจะเลยเนาะ到处จะ因为有我 familiar 面知道เลยจะเล่นตัวข้อจงละเลยเขาชิชวนใช้บอกเลยแต่จะเลยจิตหนาดูอะไรนะพี่ฮะ so จะ encourage สิ่งเดียวเสด็จแต่ก็ไปตัวนู้นน่ะchỉอีเจ้าซื้อดิชิในเสด็จตัวนู้นน่ะในหนาจะในเป้าเลยจะในมูถาไปตัวเจ้าแท้ก็เสด็จเขาเป้าแท้ก็เสด็จช้อนชัยถอดเลยตัวหูตัวเลยข้อขัดจงแต่จะเลยตัวข้อในขัดจงไอ้ในชิ้นยอดเจในเนี่ยในจีขัดจงเจเลยเขาจีเป้าเจเลยเขาชัยแท้นะ can you confirm this กูสาแต่ตัวนี้คือมันข้อขอจงแต่เขาไม่นั่งที่ช็อกแต่เซนเซอร์จงมั้งจู่ cái thổ cho tên tôi có nên họ trông nó cái lấy nhiều chủ tông nó khẩn giờ là luôn ấy luôn bao hay census lên đó nhân lúc trông rồi nó bọn đó thế lấy mua cho lên ấy họ lấy đâu là tham bản lo na lấy mua in này bay tại hay lấy number
giờ thì giờ này chỉ lâu tới lần chạy tới rồi lúc giờ khi họ trong chỗ tới lúc chụp báo pin tốt thế nên cứ tới tôi họ trong hai tới cái number giá chỉ cũng mà qua tôi sẽ tông là cũng mà khu lên tới tốt thế cái như những cái xe thế John mua là bay cái như họ tới đó bây giờ số lượng ở họ là trồng phứ na bây giờ bên là bay tới thế bên bây giờ number nhân là bay thế cái thôi bỏ lỡ tôi cái nhau sang đầu tiên những bỏ tiền là những từ theo. Let me go through the required questions and any of you can jump in, right? So the next question is, ôn đi cái final form là nó nhiều tám mà pin nó là有冇一好 question 它做的没不要上啥就上啥呀，这边就阿边嘛边边的菜的有可能路么接受出来人才也不有几对呀，结果啥弄的。Is there a citizenship question on the form? Nhớ lại form cái final là nó là bất bộ nó做的有不要上啥了只有呢。This is a question to the The good news is there is no question about citizenship on the form. This was a question under consideration for some time. And the good news is that a decision was made not to include it. And one of the reasons why we're very glad that the question is not on there is many people would not complete the form if the question was there. And many people have some fear about the government to say, well, geez, why are you asking me this question? I'm sure this isn't good. I will simply throw the form away. And so by the Census Bureau's own estimates, over 6 million people would not complete the form just because the question was on there. Now, my concern is of those 6 million people, how many people heard that the question is not still included? And that's the importance of a forum like this, is for all of you here in the room as well as those watching the video to understand that that's not a question that's on there, and that for you to be able to share that information with the people that you know, your friends, your family, your neighbors, and people in your social circle. So we have about 5 minutes, so I'll just translate that very quickly. Nhớ một lại form là nó bố trí nó luôn khó question hiện tại các bạn sẵn sàng mấy cái nó vậy bên nó là vậy họ mấy khai cho nên cho tụi ha là khó question nó tại bên sẵn sàng mấy cái nhớ là chỉ nhớ bố trí nó lúc Census Bureau ní estimate hiện tại giờ ta mua luôn khó question cái citizenship nó vậy bố estimate hiện tại bố trao láng cho tụi tôi nên chịu chi tế là bên đó vậy bố sẽ họ bên chỉ hiện tại giờ trao láng cái thọ của mình chăng tới nó một chỗ cho nên cho tụi cứ sau nó của bọn nó là lu question là có những sản phẩm cái chỉ nhau ngủ họ còn nói cái của tụi số là rất sai mà thì mình chỉ sản phẩm là mình đây là tao mình sản phẩm là mình đây là tao mình tua nhau ngủ lúc chỉ là nó mình resident nhau ngủ chỉ mình đây là tao. Okay. So the next question is do I have to answer all the questions in the form and do I have to put my name on it? Luôn luôn tiếp mà lại phong một đó là cuối chủ tiết cho luôn luôn nồng nó là chi tiết hay chỉ là họ bồi dưỡng của lúc bây giờ cho lại phong nó chỉ cho này. Who would like to take that answer? Yes. Yung yêu chuột cho yung bay. Thế yung number. Nhân the census nó na là mua ít khó khu privacy data. Cái nó là chỉ bu cho yung cái nông đời mua đồ lô tế bảo. Rồi bắt ta cái những cái hay thế. Cú sau lúc chơi nó mua online ta chỉ để mua chỉ lên na. Yêu chuột tế để mua chỉ lên á. Ta chỉ tu nè chữ chơi đấy những phong chỉ tao yêu những lên đó. Vì bây giờ có phiếu họ nên tận thọ cho nên luôn luôn là tận thọ cho question đó nó có biết sẽ bao nhiêu nhiều cho con của mình giờ chỉ tới của mình tận thọ na cái những môn năng từ tôi tới rồi khó họ trong nụ cho nên chỉ tới theo. I'll just add to that to say, the more questions you answer means the less likely that someone will come to your door. So if you answer most of the questions, you'll be okay. For someone who might be concerned about putting their name, it is possible to put person 1 or person 2. So there does need to be an answer in the name field, but you do not need to put your actual name for someone who might have some concerns, in spite of the privacy regulations of the Census Bureau. So Andrew, there yes, muốn bê cho chúng nó tao, đó chỉ có cho luôn bê lên cho tao thì có chỉ cho bê
tụi tôi này y tụi tôi này o tụi tôi này bé à bên này là họ xài là cái gì chứ I kind of blanked out a little bit me but that put like form no me but puhata this is very specific Jamon I want to ask this question in this form we have up to 10 people that you can fill out. How many of you in this family have more than 10 people in your household? Yeah, I know, right? So, is there slots for more than 10 people? Here's one question, and whoever wants to can respond to Online, you can put significantly more than 10 people. On the paper form, there's only 10, but you can get another paper form and add any people above 10 in the household. Giờ có một cái platform computer là online nó chỉ có cái tàu chống trả cậu này à, hồi ta có sử platform nó sẽ chỉ một cậu này sẽ nó sẽ có lần cậu họ chơi cái trong base à, nó sẽ có là mỗi cái form gì cái mẫu gì cái trong cái tôi nhìn như một cái lúc chỉ họ trong platform họ. Okay. All right, I'm gonna go to the next question. If anyone wants to, you can jump in. But can my information be shared with my landlord or neighbors? How do we do that? Let's go to the type in here. Ju, can you say it again? Re-emphasize that. Oh, Lulu, no, that your information cứ cho hút lại form này là lô mốc khá cho YouTube you subject to GJ but tao là chỉ tao ha to your neighbor cứ nhớ là ý sáng là phải là hay là ý bán cái là cuối sáng là nó từ nhớ là sáng bố bà khan người ta cũng chỉ mua tôi thì cho họ để chẳng nhớ hay chính là cái khai chế tạo là lợi ích thì thấy yêu cho nó không thế là rồi bắt đầu hay để có sáu trẻ có cháy trả ít trả tụi nó chịu chế bảo để yêu muốn hình chống cha nhân đời dùng đời chế na đời trong bề chế na lợi ích thiết chế tạo thế lợi ích phong chế tạo ấy là yêu thế nhưng đời bên thì thay con đời thế. The last question I have is how can I make sure that my community or neighbors get counted? Lulu sau này nói chuyện thay tao hả cú yo lấy cha tao cho biết cho community members rồi cho biết sinh rồi cho tôi này cứ nhớ là cú ý sáng là nó ni yo mua sáng lu té ni lại form hay là chỉ mua hỏi cú yo băng cú lấy chân là so anyone can start and maybe we start with you Senator and then come down the line. How can I make sure that my community or neighbors get counted? Well, I did think about maybe this is the last comment that I cô Johanna chế tức là cô ta cũng là họ có thâu ra nó cũng bịa cũng cho rồi nè cô tôi sáng suốt họ lúc sau thì cô ta cứ sẵn有冇得做佢打呢？去上課咩 feel 真到喏？有冇得做呢？有下大做 feel 真到喏去整整了呢 ？OK， 即做都佢下大 feel 惡嚟到喏去整整呢？ตัวนึงกลางก็สุดเขาเท่ากันมันโอเนื้อนะเนื้อสังเขาคือพวกสังเขาไปจากต้นเองชี feel จันดาวโน่นะเจ้าชนชายฮะจะขอพวกแต่โอเคโม่ privacy data ยังโม่ตัวอย่างเชิญโฟโต้แต่โน่นะไปหาหนึ่งเจอช่องปลาเลยนะไปเลยจังเราไปจียิ่งให้ชื่อเรายิ่งจีฮอเลยนะแต่ไปจุดต่อขาแต่ไปชงเลยสุดยอดโน่ไปยิ่งโม่ไปเสียงจงไปยิ่งร้องสื่อนะแต่ไปเจอแต่เขาคือไปตัวเป้าแต่ช่องโน่ไปโม่เกาจีตัวอะไรแต่ official ไปอ่ะเขาตัวอย่างอีกเขาเกี่ยคือเคยเกี่ยวกับไม่จบไปนะแต่ชิมาเขาโน่เขาหามาจีฮอแต่คือยังย้อนไปจะเลยทายจะเลยมองแล้วโลยิ่งใช้เลยเก่าช่องได้แต่จะไปเสียงยศเจ้าเลยโน่นะยิ่งยศจุ่มมองยิ่งจุ่มเมย์โลย้อนจะจงlegislative โน่แต่ชิย้อนเล่นตื่นซื่อนะเจตอย่างเลยโน่ไปตอมบังแต่คือ有路帮俾做樣當地，你穿晒係但嚟到係但可能幫住到個啦，幫住到懵啦，就幫住到那就移民 feel 是就好到佢下來好準備的你都有冇 feel 啦，你好啲人你就要路幫包啦哈，頭俾幫俾冇我俾錢嚟當俾幫嚟到佢要因俾到卡嚟到佢要因俾，依可能哋俾就冇得咗佢估，全部話冇借讓下啲你只間啲口啲當住俾nhauนะ俾到數陣到哈，俾到數就佢人哋只間啲口啲luôn哋，แต่本nhau印度幫เขา冇嚟考嚟俾到冇陣到就嚟數下個咩到做路仔下咩到feel 陣到嗰個俾包但
bên mỗi chọn là họ ha bên sân tàu trả tàu kế bán chỗแต่จะhọเนี่ยชิโมรถไฟเลยเป้แต่เนี่ยใจไล่เราแต่เนี่ยใจบัสเตลแต่เนาะก็เป้เป้าแต่เป้จะตัวเนี่ยเนี่ยโมไล่เราแต่เด้อฮะนั่นนะไอ้ถ้าสิเรากูใจคอมมิวนิตี้ไม่พ้นเชิญจะไล่เราหน่อยหาลุมงล่ะกูสั่งไม่สั่งก็จะหาแต่สิเป้ชิโมจะเป้สิงแต่ต้องการลุมงเราแต่จะไล่เราหน่อยหาลุงกีซึ่งเนี่ยแต่เขาให้เขาเกใจต่อเป้แต่จากการมุ่งโจเขาคือcensus แต่เนาะ你们使用的被图看的被印记诶，所称出来的有一个对面就被就好被这样，还你这的被以按到的一般被做给完美，但是就还甚至在学校的说到的被要没是但喏，你还要来做教的旁边，但是在学校被都做一半能够了，但是要被去看了的被引起报的被做的 number 哈，但是แต่被看好像你要录 stay 呢，都要几兆 million。的被成啦，好有冇俾咗俾冇俾出咗就上出就邊個冇將落女人要出到俾啦，嚇，就上出嘅支票人到咯，我做。So, in addition to filling out the form yourself, is you can help others fill out their form, and that does not mean that you have to be an expert in the census yourself. We have a text tool that you may use to answer any questions. The number is 662020, and you can text your questions in English, Spanish, or in Hmong, and it will answer your questions. If you text your question in Hmong, the Hmong Americans for Justice, are live human beings, will be answering your questions. So it will not be an instant answer, but you will get an answer. You will get an answer nonetheless. So if someone in your social circle asks you a question about the census, you can show them the tool, or you can use the tool yourself in order to make sure that those questions get answered. Thank you. Andrew, cái chỉ báo bán là mấy thứ sử dụng cái text cho là tao ya thứ sử dụng này là cho awesome nè cái chỉ tại lúc mình cái là cái text lúc mong là tao muốn có họ mua Hmong American for Justice nên mà mua tôi nên nhớ sáng tỏ để có lúc mong là cái số sách sơ yêu bán yêu khi ta nó chỉ yêu bán thôi được từ hai cuộc sống cái fill out họ form này nữa cái con này bắt đầu nuôiแต่ไป community เล็กใหญ่cái nhớ là cụ sátแต่con nàyอยู่ở tậnนู้นแต่ฉันnói cáiการจะป้อนได้หมดใจmua phải đồ lót tệ chỉ bao giờ đồ lót tệ hai lù thế tệ bên mua cái này bao bẩn bên mua cái steak cái tệ mua đồ mì nhiều cái là bao giờ tệ lót tệ bao cái lên chân nụ thế con này nhìn thấy cái nhai cha để ở tậnนู้นnó con này thì cái giờ tệ nên đồ cụ thả tàu đồ khó cụ tệ họ là nói cái thông sinh Minnesota nó cụ họ là nói cho nó còn họ tới đa là ý cho mong hồ đủ họ thể chạy hai nước Asia cái một cộng họ mong chống lo cho chi lo một cộng họ time lo thế tệ của họ lớn đó ấy giờ tới nay sẽ cùng biết thế cái giống như cũng chơi lên nó là mỗi chân gì thế cái khác cụ thế của cho nên một đơn đồ cụ thế cái cho cụ sẽ tới nơi ở cho cái nên bắt tôiใน community nên bắt nên tụi kinh thế Chủ cơ lúc office nhất là nó là từ Washington DC nào. Cú lúc office nhớ Minneapolis á, ta chỉ bên mua cú lúc office thì hay chính từ cú office cú lúc phải á, cái cuốn chín này á. Dạ mà. Lỡ sau đây tới hai ta lỡ tới sự cứu chuồn gì thì giờอยู่họ lỡ tới lúc còn họ non-profit là giờ lúc service provider ấy này ba cho nên ở tuần chia cái ba nữa này nè bây giờ thở hai thì thầu lỡ tua chỉ nói chỉ you mention là you hai cho consensus nó đâu lỡ có lỡ bao thế nè có sau đó bị thà bị cho consensus nó including cho nên họ lỡ ba cho nên ở tua chia cái ba nữa you but ta chú tới hai cho có timeline ở bị lỡ bị lì nó bây giờ so lúc xí hở nóยังยังlúc xí hở chính chính 我頭要比弄咧弄tây ninh 我多了有lúc còn hậu lâu là要有tây chính ninh有有tây phong yêu xây lửa bắt đầu chạy lửa cho nó đỡ nó nè so cho trong lúc xí hở này bi nông cho nên 我多thì cái ban này yêu sợ đỡ xây lửa bắt đầu chạy theo lửa mua lửa nông đi chạyก็มั่วขอจะ information เราจะ text เราจะ website อุ้งเราป้ามั่วเราเลยที่ชี้เขาเลยตัวเราเดี๋ยวอยู่ลูกของเขานะ Great, so 但是呢，故事我叫咗俾只 panelist 嚟，要他們說能夠提出過，不過在他報道人嘅咧，
Tại biết cho sáu là cái thằng này bên thi à, bên một nó chỉ thọ bên nào vậy? Cú ông cái lúc có chụp băng phô mấy lu microphone đó ha. Bên nào cho lu cái cú là bên nào là joy bên chỉ nào cú lấy một microphone cho bên nào cho nó. So we're gonna go to our audience session now with Q&A. So bên này thì sao nó thứ cho lu thọ chắc thế nào? Mình chỉ nói bữa nói bên cũng là luôn non thìเรา senator ของท่านอยากแต่เราก็ขอชี้ census แต่เราก็ขอ campaign กูยังจะsee directly แต่ขอ census จะเลยยังเชื่อกูเป้าแต่จะไปเซ็นกูชี้นะจะไป database นะจะเขาแต่ยัง要 check file 的 census on day กูเลยนะจะขอยัง帮到กูให้vì ta thầuคือ盘搞做盘搞代表ตัว2010 census จะคนเราได้ปู到แต่กูจะไปเสียงลงนะแต่คนเราเนี่ย motivate กูแต่กูจะไปเสียง要จุดลงเลยด้วยกูจะไปเสียงลงเลยแต่ที่จะจะคือ小姐就ไป要จี包กูจะไปเสียงลงเลยแต่上一赛呢คือจะ minority 對要來majority 啦นะทางเราจะ minority เนาะเนี่ยมันตอนเราปั้นเราไปโอเคฮะเนี่ยมองอยู่จะจงแต่ทางเราเนี่ยกูมั่วจะ Latino เนี่ยกูมั่วจะ Somali ฮะเนี่ยมั่วเนี่ยจิตานั้นเนี่ยจิมั่วจะ Karen ฮะนะแต่กูเป้าแต่จะคือญาติตัวเลย Karen ลบุทันนี่ลบแต่พอจิถามพวกกูจิเป้าเฟียวจันแต่เขาโน้ตรงพิจารณาใช่ไหมจากนั้นเราไปเป้าแต่มั่วพอถือสีเขามีจิเป้ายิ่งมั่วจะคือ包係 feel 人哋我哋佢包但佢要做佢 run 個 campaign 我哋佢到 run 佢我哋要做有呢度變成力佢誒佢要呢睇你 feature 我哋佢當個咗佢對你 feature 佢 network 佢 push 冇幾好升นะแต่佢你ยอดขา佢แต่但佢要 run 個 campaign 你將佢สั่ง佢到รู้ชัว變成รู้ปอน到咗佢นะ That's great. And such a well, when we talk about Hmong people in Minnesota, the east side has the largest concentration of Hmong in any urban setting. It data from the census too, right? So very unique, very powerful happiness. So that's a great answer. And I want to move on to the next question, but I'll allow you to say a couple of things. And that may not be necessarily true. Now we'll see how the census 2020 come about because Brooklyn Park is growing with the Hmong American community. So Brooklyn Park to lu rana and me to put that Samantha to represent ta hana. Yeah, you should have feel better about that. Just jong ya khatu ha no ha. Ha chỉ ta học sáng gì cơ, dân họ ta thâu ấp hàng cầu mà thâu ấp hàng lâu mà bây giờ Karen nhà một bí tô sẽ bên nào đấy, so ta sẽ đi họ nên gạo chỉ là bây giờ community cứ Karen chỉ hay là chống chân nó. So chẳng thấy central phòng luôn gì ta bất đắc của ta ý sai sinh hoạt mà mong chống chân đó chỉ là bây giờ xong rồi giờ hay bị ta mong muốn nhớ tập Brooklyn Park đi chống hiện là ha, right? So họ nói cái ta nhà bây giờ số bên nó nhà bây giờ bao ta bây giờ population nó rong chúng ta. Okay, go on, go on. I have one question for all of you guys up there. I think the focus of the census is for the underrepresented communities. And so besides the standard, email, besides the standard, folks knocking on the door, completing forms, what are other strategies and methods that the state or the federal that you're using to, get into those communities? Those are the vote that really counts, but we can't get into those pockets of the communities, the underrepresented communities. Nó là cái món đồ cho bị sỉnh nhau nó nó là cho current cho librarian cho nó đâu hay nên nhau mình số này nó lỡ chỉ xa được nó lỡ tuần này rồi giờ là một cái giải vì lý trả lỡ chỉ xa tuần nhau là the state chứ the county chứ the federal lỡ lúc chữ gì lỡ tự lý trả lỡ vô lý trả cho nên nó chỉ là mua sure tao lỡ này. So the state of Minnesota is preparing many of our documents, both from the Census Bureau as well as materials that we've created ourselves, that all of our materials are available in English, Spanish, Somali, and Hmong.
And this is in part because of a gap by the federal census. The fact that the written form itself, or the online form, or the phone-in form is not available in Hmong, says to us that it was very important for us to translate this material so that organizations such as HAP and many other wonderful Hmong organizations can share this information with their constituents. And so this is something that we feel is very, very important. Also, sharing with all of our partners the importance of hiring from within the Hmong community to have the workers. Again, if someone does not respond to the form on their own, we know that the person at the door is much more likely to respond when the person knocking on the door happens to be from their own community and speaks their language as well. So that's something that we've been pushing very hard, as I know that the federal government has as well. So perhaps that's something that Chu can speak to more. Can I just interpret that quickly before I forget? So, Andrew, they had the Minnesota State office man. Boy, you want to know that the Taiwan what be hallelujah, even when open to the Hmong Somali, so yeah. They are very specific to Minnesota. About the federal policy, federal form, that's why we the city of Minnesota more big high don't know trong nhau. Có thì ở bên trong đó hay luôn ta bố partnership chung cho con hậu nó bên này bố cho sáng thì cho con hậu ba một outreach một GP sinh cho nên sẽ tụi một ba mẹ của mình tao tụi họ nói à họ thì bé mình trong đó hay lừa ta họ có bé cho cứ nhớ một bé sinh nó một họ lừa ra bên này họ cứ mỗi cho cái này bố chỉ tế bố lại form này chỉ bé một họ trong là bé sẽ chân chụp bốทำbé ha cho nuôi bố sẽ là chỉ sang chân trái bé là bên nào so họ là bé họ point cái Andrew made. Okay, go ahead, Chu. Con này cũng tao có con nuôi hay thế cho nên trồng phụ ba lấy cả rồi cho tới này ba cha bảo vậy. The question is, what are other, think outside of the box, is not your traditional paper, online, knocking on doors. What are other ways that the state and the counties and the federal can do to reach those underrepresented communities? It could be like, let's say you go to the 18 clans, it could be radio, it could be newspaper, it could be different ways of doing things. What can you guys do or your organization do to help get the underrepresented community counted? Sure, cụ thể luôn mình kêu bắt đầu na cái những cái sẽ mình đồ nói cái. What I do as a partnership specialist is I reach these communities. So I've reached to Tongan Minnesotans. We had Tongan and Micronesians and Melanesian Minnesotans. It's not just the API community. I've gone to Pine County where there's a bunch of retirees and we've had luncheons together. So it's a lot of just grassroots, soft interactions. I would rather share a meal with somebody and talk about the census and how that affects their community, their grandkids, their church, temple, or whatever, than to give them a piece of paper and say, read this and do that, right? So a lot of what me and Jory and what other people in the partnership has been doing is we go to New Year's, we go to community picnics. The Filipino community here has broadcasted on their own radio station about the census, right? I know the Chinese newspapers here, I talk to them and they're writing an article. And even to small things like making the buttons you see on the table, the Hmong Outreach Network, they go out and design culturally specific buttons that are significant to each ethnicity. So we're making up these deficits, not just saying, hey, what are language materials, but no, we're making it up by saying, hey, what can we do for our brother sister neighborhood or our brother sister organization, or how we can help each other in the actual literal sense. Yes. Cái cho nên tới họ lựa nó là để cho nữ cho chị ấy bây giờ ba giờ tới này ba cha này vì cho nên nhân đấy là cho nên hai ba chơi nè bây mong cái nhưng hai ba chơi đó chỉ chúng mua là hai chơi cha bây chúng mua cho shop chơi thế cái cho nên cô không nói tới cô những đó là thạc cô những đó là sắp hai hai tới nên chú ý lý giải tới bây giờ muốn nó trong nó mỏ tới là ok là thiệt chú ý tới bây giờ
bây giờ khi nó bây giờ nó đó bây hai nên nó bây giờ bây giờ cái này tôi cái nên được bây thả tàu thế số là newspaper là Philippines là sao tung mỹ thiên như là hay cho census thế là cho nên cũng không muốn như môi chống tôi chỉ như môi cho là cho là khi ngày tới bây ô tô không mấy nó xưa bây giờ cho mấy nó một kênh phán đó lúc còn không mấy nó thế cả bây giờ cũng tiền rồi cái cú như tụi nên ba sắm long sẽ lúc đấy sản nghiệp cho ba lý cả thế sẽ bị shit rồi bây giờ nên cho shit ok cả thế mua cho mình gì ok. I have two questions here that were written for me to ask you. They're kind of similar but not same but different. What happens if you have two different address of residency, and will the information be provided? Will the information we provide will ever be used against us? That's a two-part question there. What if we have two different residency? Okay. The other question is, in our household, we have two. In our house, we have two households. In our house, we have two households. Do we fill out two forms? So I'll take the first question first. So if you have two residencies, the standard for the census is where do you spend the majority of your time? So if you have two addresses, is where do you spend most of your time? If you spend 6 months in a day in one particular residence, then that's where 6 months in a day is where you're supposed to be counted. Now, if you're spending equal amount of time in different places, the standard is where were you on April 1? So that might apply for someone who's experiencing homelessness. Now, if you have multiple families living in the same residence, there's still only one form. So it's important to know that the form is not just for everyone with the same last name that's living together or everyone who's related. It's literally everyone who lives in the house. So it could be a friend from college, a neighbor, a nephew. It doesn't matter who they are. As long as they're all sharing the same residence, there should be one form for everybody. Let me see if I remember that. So, what happens if you have two different households? Giờ có một ông chế ở bên này, cái nhỏ như nó ta yo xí lu address trên bên này là yo phải học phong cái thứ. Anh rồi thế hả ta? Giờ có một ông chế ở, chế cái thế lại cái tôi cho lu chế cái nhỏ tàu chập lần. Sai tao là cái nhỏ lu chế ý sai trong đi, hay inu rồi chế cái thế là họ sẽ. Hồi giờ ta cái nhau ở lúc chế ít lúc chế nhá ít sai ít lúc chế nhau west side giờ cái nhau trong đi cho trong đi nữa chế người ta nếu mà thì ít lúc báo điện tu này cái nhau có thể cái tết phần lớn, ok, của tao, hạt dù họ question hạt ta giờ ta cũng có gì tốt thì nhau buổi lúc chế là bên nào chế buổi tết out lại form là ít lại form họ nói cái này tết ta ít lại form họ tôi cho ít lúc chế xưa giờ bên có gì tốt thì chế bên tết ít lại form xưa giờ ta chú lại form mà tôi chú họ cái bên tết cho nên cho tôi cứ nhau lúc chế họ nó làm vậy. Everybody who is living in that household bên tết cho làm họ. Alright, any other questions? We have like 1 minute left. nhân trong xem lại hỗ trợ đến bây giờ theo bây giờ phần store đặc biệt thằng nó cô có luôn luôn hay là bây giờ cô ấy ítตัวchủ ở lao luôn mấy cái hay là ítตัวsmall business owner đó bây giờ cô nhớ Hmong village Hmong marketplace cô có business mình đó là có census data nó yo bắt cô đi cả cô thấy side share information. Cái bắt tập hệ cho data là cho number nè, luôn muốn chú mua luôn data đó là, bây giờ đây có small business owner có khi luôn làm mấy nè, đó là có luôn làm cái, đó là có sao làm mình chứ nè, có sao bảo là cái cú, đó là cú sao thì chú ý khi lắc từ chế lô, cái đó là using census data, bây giờ là, bảo là yo Brooklyn Park cái cho nó mua chống chăm bảo là ít sai lô, đó là tụi này sao mua chú ý, đó là bảo là cú sao khi lúc chào bộ chế nhá bé.
แต่ชีแต่อยู่สาใจลงแต่อยู่สาใจเงียโลอยู่สามั่วจีอยู่โตโลเต้ปอแต่เอาปอเทยแต่จะเงียนอไอ้กูกี้เราจะเงียนอไอ้กูชีแกยังคิดต่อไอ้เขาเชยโอลาหลวงแกอยู่ยังชีต่อจะในเซนเซอร์ให้แต่เอาอย่างกันเจน่ะมั่วกูจีผาเล่งกูพิชากูจีผาหยิบห้องย้อนหนอไอ้กูปอแต่ชิมั่วก็เชยตัวเลยโอ้เลยล่าหลวยกูยิ่งสาชิกันน้ำไม่หนอมัวหนอตัวก่อนไหนโอ้ก็กูสาแต่ไหนโอ้ก็แต่กูปอแต่ยิ่งมั่วคนนี้นะยิ่งอยู่จุดต่อคนเดียวเกี่ยกูยิ่งมีตัวเงี้ยเลยเดียว That's just one idea ปีที่กูรู้แต่พอ An improved count around the business may also help improve services such as transportation in order to be able to get your employees or your customers there. It might mean improved services from the government as well. So it's important for all businesses, regardless of whether they're planning on expanding or not, to know how to market to their customers, how to market to their potential employees, and then and how to better integrate with the neighborhood itself. So, thank you. Andrew, they had sorry, Andrew, Andrew, they had giờ ta có mấy luôn làm rồi, nhớ họ là phải là chỉ có tí cho information chỉ là họ nhiều bán có hai nhiều bán cho maybe investors là they họ lu lúc business chỉ bên này hai lu bán có lu business có hay là bán mình chẳng. All right, last question, and then I'm going to just do a close, and then you all can go up and meet all the panelists and ask questions that we may have not covered already. So, Jolary? Introduce yourself to everybody. My name is Jewelry, and I am grouping on Joanna. She began with the jewelry. She grouping on Joanna with the Kukuya to partnership specialist. Total census tot ya. Just she go follow no or Sanuni there. Konaya pretend to hold jobs with census job na. Ya there ku sao hold just census she ku hoya not so how ya. Uli ya there ku mo hold just census na lo ko te ko yen so how. That's probably a Helly question. Support here. Can you explain so call? Yeah, okay. So the Zhongfu federal encourage your states hai tia got your states exempt cho nhẹ wa ni lý you know song call the li ka hai je you wa ho lu chi tao you wa tao thầu khỏi nhiều lời chơi you on na chơi you lời lưu you cho nhẹ thế bây giờ thì she and so the federal 政府 law 了ยังencourage ให้แต่ states ก็ไป把ก็จะนึกว่า在จะเนี่ย law 的 state 的MFIP 了ก็เข้ารู้เลยจะเนี่ยนะแต่ she 这里Minnesota จะ给ใจนะเลย she 不被领导呢，来自己在这边路 state watch 到领导呢，不要。这但是呢，要有到MFIP，那了要有到就业或 medical assistance，也要有我好虑到 census，这你有count against，有就业的呢。แต่ชีไปลูกก็หอยิ่งสาแค่จะว่าจะว่าใจ Medicaid ว่าเลยแต่หัวแต่ this is my challenge now I'm trying to like talk about the complications จะนั้นจะใจ Medicaid or Magi enrollees or จะชี้ชงจะเขานะไปจังเดลว่าตัวเขาเลยแต่ชี被 encourage ให้เดียก็หรือมั่วจะเนี่ยว่าเลยใจต้องลองใน census เพราะว่าตาเลยก็Andy ให้จุงก็ให้เดียข้อ census เลยจะ要到จะเนี่ยว่าเขาเลยจะว่าลองหรือไปหลีมุจะ到จี印度是了不要这要得有么这样的有去说还得要到看印度路的是要得有说到通一项那不要这对就有去这有叫你对就有把有个测试有叫你那嘛都可以个么啥还得可以有到可到贝鲁里呢那不要到贝鲁里呢嘛对就能到的是个么
có sao thì hiệu bây lúc thì nó nhỏ đó ý hiệu cái mỏ chú mà thông lúc hiệu đó nó chỉ nó chỉ chọn đâu trong cái này chỉ chọn đâu mà does that make sense? That makes sense. Continue. So the answer is yes and no, right? And it's complicated. It's very, very complicated. So you got tại cho nên là na, cái sao ở hậu đó census, cái có chuẩn cho cái tu caseworker thà sẽ có đâuอยู่lý giải na mà đâu khó, có để có MFIP rồi là có non-Magi Medicaid nó chỉ có đâuอยู่rồi thì có để有tu Magi MA enrollee， 即係就有知道有保的是有tu worker 有主保係的有說佢你有按的容易家都一樣 instead of in 都好佢 shorter time frame 的呢。So very complicated. Encourage that you sa o holu you在今年的也用到you caseworkers 他on day you 在这后呢。被这后嘛也有 try to 到county workers 些providers 他这很多民间的搞了包搞了到民间的，但是 you know 也当地呢也被啥的搞被路生我到里到领导ba có cho nênว่า在 MFIP 咯เลยcho non-Magi MA individuals ว่าต่อเขาหรือก็เขาเจ้าเลยนะเลยจะเนี่ยเลยนะนั่นเป็นนี่จะ保被这ใจ的 hosting นะ Great. Thank you very much. How about another round of applause for our special panelists here for providing so much information to us that we're submitting. We're all going to join and partner with the census, right? And to do the best count that we can, but 100% count is what I'm saying. So, we have to make that. What job to make something to do? No. We don't know. Say that. No. Because don't much here. We don't good. Even the census is very important for everybody. To do nhau who be lose your no. Cause census is when you say that. Your ba not due from not due lu your federal government ha you to bao ta bây giờ bây giờ mà tôi nhìn nhá cho một cái trang especially bây giờ mong là cho Asian population nhá trong the state of Minnesota bây giờ trong gì more resources ha mấy nhà một sa ha program từ lu cho bé giờ ta bây giờ cho format nó cái lo chỉ bao ta bây giờ nó giờ bây giờ become invisible giờ cái program ha thì nhà thì cái sa ha vì chứ lu cho bé à họ thì bé cái như sai ta tại ta bé chỉ ô cho form là nó cái cho cái elected official cái senator phong ha với cho nó có chỉ báo ta với ông bé cho nó chỉ cái congressional district nó có chống một chờ là yêu muốn represent bé cho đi Washington DC để chăng còn mấy họ cái chuyện kinh hình này là and then còn last one cái sai ta ta họ nói bé cho cái nhau tới khi là nó lại bé bác của tới khi vào mình ha bác của bé vào mình là bé chụp partner chụp bố của bé tới tao tới form là nó của bố bé sẽ trong cái cho cái nhỏ and then who last comment cái là nó sẽ chỉ cái nó hà đó chỉ có ở bên đó sang sản phẩm hỏi mà mình chỉ who claim format mình mua question number 7 question number 7 mình ask about racial category have ethnicity như chứ mua mong nào cái qua cho mình cái mong người sẽ thì biết nó ta nhà mình chỉ ý họ cứ bớt sau tại Vietnamese Filipino nó kì như mua ý lúc bác sẽ sau mong ai chỉ họ cứ biết cho nó bao tại vì cái biết mong is biết mong là biết trong sát tại biết hàng mong then you have to write in there là biết hàng mong là bên đây các cái mình nhớ mà lá lý sẽ là các sau tại nhà mong ai nhà mong tại ta hồi giờ đi cho gì sau này nhà mong chỉ biết sau luôn mong cho bụng nào cái chia luôn mong luôn ăn kỹ cái ta mong cho bụng nào cái số chú chỗ con thấy họ cứ chuyện chứ hết cho coi mấy sau tại Asian hay others bây giờ bôi chỉ bảo tại bây giờ mong là Karen là Thái Lan là miền Tây gọi là number 7 is very important to me because I work at data disaggregation and so cũng sẽ có mấy cái answer họ của mình nè. So the last thing is I want you all to say with me, Shuaku. Can you all say together? Shuaku. Count me. Okay, you guys. Okay, I'm gonna do it again. Shuaku. Shuaku. Everybody, Shuaku. Shuaku. Count me. Count me. Shuape. Shuape. I want the English speakers to say more loud than us. Shuape. Shuape. Count us. Count us. Okay, so everywhere we go, that's what Susan and others are gonna say in English, in Hmong, and then we're gonna say in English to them. Okay, so all right.
Thank you very much to everyone. Thank you to HAP. Thank you to Citizens League, the Hmong American Justice Center, the Hmong Census Network. They're all here. Bây giờ tụi sáng luôn chúng tôi sẽ nói chuyện thằng tao. Bây giờ chúng cho tụi lỗ họ được cho census là thằng tao là xin okay. And then mỗi cái information thì nó ha, chúng tôi cho cái information tôi ha. Nên là cái số tôi luôn thì nó. Ở cho lên cho tụi nó chỉ một mỏ cho là tao giờ chỉ số nó mỏ. Em mình cái bây giờ cái này là nó một chỉ của cho là chỉ cái từ chỉ số report the census. Ủa nó chỉ hay học cái đầu tiên mới sáng census okay. All right. Thank you everyone.